他让纳兰嫣然请来萧炎，再见罪。火焰散去后，众人这才震惊发现，顺利解决了韩家危机。珍贵的破宗丹引来各方觊觎，本身这让他的天山血潭之行更有把握。Thời gian qua đi, không lâu sau, ở vị trí trung tâm, vị lão giả chống gậy thanh âm đã vang lên nói: Lão phu là tộc trưởng Phệ Kim Thử tộc, Kim Thạch. Dựa theo quy củ, trong số 20 người các ngươi chỉ có thể chọn ra 8 người mạnh nhất để tiến vào Thiên Sơn Huyết Đàm. Bởi vậy lần này, các ngươi cần phải vượt qua khảo hạch, chỉ cần có thể thuận lợi thông qua thử chiếu âm ba lên đỉnh núi, liền tính là hợp cách. Nghe thế, ở phía dưới, đám đông liền xôn xao, không ít người mặt liền biến sắc. Theo như lời Nạp Lan Yên Nhiên, Phệ Kim Thử am hiểu nhất là âm ba công, âm ba này sợ là đấu hoàn cũng khó có thể chống đỡ. Tới đây, Tiêu Viêm liền nhíu mày, còn ở trên đài cao, thanh âm vị lão nhân kia rất nhanh vang lên nói: Cho các ngươi 5 phút chuẩn bị, sau đó âm ba trận sẽ mở ra. Nghe vậy, Tiêu Viêm quay đầu lại nói: Người cố gắng vận hết đấu khí ngăn chặn ở lỗ tai lại, rồi đi theo sát ta. Không được, âm ba này không bị đấu khí cản trở, người cứ lo cho mình đi, ta đến được nơi này cũng là cực hạn rồi. Vậy làm thế nào mới có thể chống lại nó? Chỉ có âm ba đấu kỹ. Nghe vậy, ánh mắt Tiêu Viêm liền sáng lên, bất chợt anh ấy nhớ tới sư hổ toái kim ngâm mà khi trước mình thi triển. Thế nhưng, cũng trong lúc Tiêu Viêm đang còn suy nghĩ, thì trên đài cao, vị lão nhân kia đã nhìn mọi người nói: Đã đến giờ sống quan rồi, bắt đầu thôi, các ngươi chỉ có 1 giờ, trong vòng 1 canh giờ mà chưa lên tới đỉnh núi thì coi như thất bại. Nghe vậy, lập tức có 2 người bước lên xưng tên nói: Hoắc Cốt Môn, Hồ Nha, Hồ Thành tham kiến tiền bối. Nói xong, 2 người liền hướng về phía vách núi kia và lao tới. Bất chợt, đang phi hành xuất hiện một đạo âm ba cực lớn phóng tới. Thế vậy, 2 người kia sắc mặt tái nhợt, đi sâu vào bên trong được một chút thì liền bị hất bay ngược ra sau. Nhìn 2 người kia như vậy, Kim Thạch lắc đầu nói: Thất bại, người tiếp theo. Nghe thế, Phượng tiểu thư liền bước lên, 2 tay chắp thành quyền hướng về phía vị lão nhân kia nói: Phong Lôi Các, Phượng Thanh Nhi vấn an Kim Thạch tiền bối. Trước khi đi, gia sư có nói qua lão nhân gia người hướng Kim Thạch tiền bối gửi lời thăm hỏi. Nghe thế, Kim Thạch ảm đạm cười đáp: Đa tạ Lôi tôn giả đã hỏi thăm, ngày sau nếu có thời gian nhất định sẽ tới Phong Lôi Các gặp mặt. Phía dưới, nghe được đoạn hội thoại, Tiêu Viêm lẩm bẩm nói: Phượng Thanh Nhi, đây là tên thật của cô ta sao? Lôi tôn giả, quả nhiên Phong Lôi Các có cường giả đấu tôn tọa chấn. Theo ánh mắt Tiêu Viêm nhìn lên, phía trước anh ấy, sau khi chào hỏi vị lão nhân kia xong, Phượng Thanh Nhi đấu khí liền tỏa ra. Sau đó chỉ trong tích tắc, Tam Thiên Lôi Động thi triển, lấy tốc độ như tia chớp, cô ta liền bay lên và lao thẳng về phía trước. Bất chợt, khi thân hình Phượng Thanh Nhi lên tới đỉnh núi, thì hàng loạt âm ba từ trong nơi đây cũng liền phóng ra. Thấy thế, nữ nhân kia khẽ liếc nhẹ, sau đó tốc độ lại một lần nữa gia tăng, mặc kệ âm ba, cô ta hóa thành một đạo thiểm điện lao vút lên đỉnh núi. Chỉ trong tích tắc, thân hình Phượng Thanh Nhi đã chiếm trệ ở nơi cao nhất. Nhìn tốc độ này, vị lão nhân kia khẽ vuốt râu, thanh âm vang lên nói: Phượng Thanh Nhi, vượt sấm quan thành công. Nghe vậy ở phía dưới, mọi người nhất thời xôn xao nói: Quả nhiên là người kế tục Phong Lôi Đông Các. Thế thế, Tiêu Viêm lại một lần nữa quay sang Nạp Lan Yên Nhiên nói: Đợi tí nữa theo ta dẫn ngươi vượt ải này. Nghe thấy lời này, Nạp Lan Yên Nhiên chỉ biết khẽ gật đầu mà thôi. Theo ánh mắt nàng nhìn lên, Đường Ưng lúc này cũng đã tiến lên hướng quyền về phía vị lão nhân kia nói: Đệ tử Đường Ưng Vạn Kiếm Các tham kiến Kim Thạch lão tiền bối. Nghe vậy, Kim Thạch khẽ gật đầu, còn Đường Ưng rất nhanh cây kiếm sau lưng xuất ra. Sau đó, hắn ta chân đạp phi kiếm hóa thành một đạo ánh sáng vàng liền tiến thẳng về phía trước. Đến khi tới đỉnh núi, đối diện với âm ba, xung quanh người Đường Ưng bất chợt xuất hiện hàng chục thanh kiếm vây quanh người, rồi phóng thẳng về phía âm ba kia và mạnh mẽ công kích. Cứ thế, âm ba bị trường kiếm chẻ đôi sẽ thành một đường dài. Phía sau, Đường Ưng cứ thế dùng tốc độ cực nhanh phóng qua, thân thể liền đứng trên đỉnh núi. Thấy vậy, Kim Thạch khẽ gật đầu nói: Thành công, người tiếp theo. Tiếng nói vừa dứt, lần này cái tên Vương Trần tiến lên, hắn hướng về phía Kim Thạch nói: Hoàng Tuyền Các Vương Trần tham kiến tiền bối. Nói xong, hắn quay đầu về phía Tiêu Viêm rồi liếc mắt cười nhẹ một cái đầy gian xảo. Ngay sau đó, lấy một màu đen bao phủ, Vương Trần hóa thành một bóng đen hư ảo lao nhanh về phía âm ba kia. Cứ thế, đạo ánh sáng màu đen như tia chớp đã vọt qua được âm ba và cuối cùng hạ xuống đích đến. Thấy thế, thanh âm già nua lại một lần nữa vang lên nói: Thành công, người tiếp theo. Lời vừa dứt, một đạo thân ảnh nhỏ nhắn khoác trên mình chiếc áo xanh nhạt bước lên hướng quyền về phía vị lão nhân kia, hành lễ nói: Tinh Vận Các Mộ Thanh Loan tham kiến Kim Thạch tiền bối. Thanh Loan tiểu thư đúng là càng ngày càng biết ăn nói. Lúc trước, gia tộc cho ngươi bái Phong tôn giả làm sư phụ, hiện tại xem ra vẫn là một quyết định không sai. Ở phía sau, nghe thấy cái tên Phong tôn giả xuất hiện, trong đầu anh ấy bất chợt hiện lên một ý nghĩ nói:
Mộ Thanh Loan là người Tinh Vận Các, nếu Phong Tôn Giả là lão sư của nàng, vậy Phong Tôn Giả hẳn cũng là người Tinh Vận Các. Nghĩ tới đây, Tiêu Viêm rơi vào trầm ngâm. Thế nhưng trong lúc anh ấy còn đang suy nghĩ thì Mộ Thanh Loan đã điểm nhẹ chân. Sau đó, khi thân thể nhẹ nhàng rơi xuống đỉnh núi, đối mặt với âm ba xuất hiện, nàng liền rút ra một cây sáo ngọc bích và bắt đầu thổi nó. Nhất thời, khi tiếng sáo cất lên, những đạo sóng âm lao đến đều bị nó làm cho biến mất. Cứ thế, Mộ Thanh Loan một mạch đi tới đích vô cùng nhẹ nhàng. Nhìn thấy Mộ Thanh Loan thoải mái đi lên đỉnh núi, Kim Thạch cũng bất đắc dĩ lắc đầu nói: "Thành công, vị kế tiếp." Nghe thanh âm này, Tiêu Viêm kéo theo Nạp Lan Yên Nhiên cũng liền bước lên, thanh âm vang lên nói: "Vãn bối Tiêu Viêm tham kiến Kim Thạch tiền bối." "Tiêu Viêm sao? Người nên biết, âm ba trận theo số lượng người mà sức mạnh sẽ càng lớn hơn, người cần phải mang theo một người nữa sao?" Nghe vậy, Tiêu Viêm còn chưa lên tiếng, Nạp Lan Yên Nhiên đã thấp giọng nói: "Hay là một mình ngươi đi lên đi, mang ta theo sẽ liên lụy." Thế thế, Tiêu Viêm lắc đầu đáp: "Cứ đi theo ta, coi như là tặng cho nàng một phần lễ." Nghe lời này, Nạp Lan Yên Nhiên khóe miệng giật giật tự nhủ nói: "Là cấp cho lão sư sao?" Dứt lời, nàng cũng liền đi theo phía sau Tiêu Viêm. Rất nhanh, lấy đấu khí chắn trước người, Tiêu Viêm rất nhanh phóng người về phía trước, phía sau là Nạp Lan Yên Nhiên. Thoáng chốc, hai người đã tới được vị trí mà âm ba xuất hiện, lấy màn chắn đấu khí màu xanh bao phủ, Tiêu Viêm rất nhanh đã mở đường cho Nạp Lan Yên Nhiên theo sau. Thế nhưng, sau khi đi vào bên trong được một đoạn thì Nạp Lan Yên Nhiên rốt cuộc cũng không chịu nổi nữa mà dừng lại, khuôn mặt nàng giờ đây đã chuyển sang trắng bệch, thều thào nói: "Thực xin lỗi, ta đã tận lực rồi." Nghe vậy, ở bên cạnh Tiêu Viêm sắc mặt cũng dần trở nên nghiêm trọng. Thế thế trên bình đài, Phượng Thanh Nhi bĩu môi nói: "Muốn thể hiện sao, chỉ hại người hại ta thôi. Thực lực chân chính của người này chưa có xuất ra. Người xem ra đã quá coi trọng tên tiểu tử này rồi. Vậy cũng không chắc, người này ngay cả ta cũng nhìn không thấu, có thể thoát khỏi Bắc Các chủ Phí Thiên, sợ rằng ít người làm được." Dứt lời, ánh mắt bốn người liền hướng về phía trước nhìn về Tiêu Viêm. Theo ánh mắt họ nhìn xuống, lúc này Nạp Lan Yên Nhiên yếu ớt nói: "Một mình ngươi xông vào trận đi, đại trận này ta xông vào không được rồi. Dùng đấu khí còn sót lại che kín hai cái lỗ tai của ngươi đi, ta đã nói sẽ mang ngươi xông qua trận này, tất sẽ làm được." Dứt lời, lấy đấu khí tạo thành lá chắn, Tiêu Viêm tiếp tục đi trước mở đường, theo sau đó là thân ảnh của Nạp Lan Yên Nhiên. Đi thêm một đoạn nữa, Nạp Lan Yên Nhiên rốt cuộc cũng không chịu được, nàng liền bị âm ba thổi ngược về phía sau, cánh tay trở nên chới với. Rất may, trong khoảnh khắc đó, Tiêu Viêm đã túm được bàn tay của nàng và nắm lấy. Sau đó, kéo theo Nạp Lan Yên Nhiên, Tiêu Viêm tiếp tục bước lên từng bước cố gắng vượt qua âm ba. Thế nhưng âm ba kia ngày càng dồn dập, chỉ thoáng chốc, nó đã phá vỡ tấm lá chắn bằng đấu khí của Tiêu Viêm. Lúc này, bao phủ ngoài cơ thể Tiêu Viêm đã là một màu vàng cam. Bước thêm vài bước nữa, Tiêu Viêm sắc mặt chợt ngưng lại. Sau đó, anh ấy bắt đầu hít sâu một hơi. Bất chợt, từ trong miệng Tiêu Viêm, một tiếng gầm vang lên. Tiếng giống kia như tiếng sư hổ gầm rú, đem không trung trên sườn núi nuốt trọn vào. Trong tiếng huýt kinh người đó, thậm chí còn mang theo một chút tiếng long ngâm kỳ dị, làm cho linh hồn của người nghe nhất thời bồn chồn, gót chân đều không nhịn được nhũn ra. Thế vậy, Kim Thạch giật mình nói: "Long ngâm sao? Điều này sao có thể được?" Dứt lời, ánh mắt của ông nhìn chằm chằm vào Tiêu Viêm. Còn nam nhân kia không để ý đến vấn đề xung quanh, chớp lấy thời cơ, nắm lấy tay Nạp Lan Yên Nhiên, Tiêu Viêm thân hình liền chuyển động, sau đó bay lên đỉnh núi mà không gặp sự ngăn trở nào. Cứ thế, thân hình hai người nhẹ nhàng đáp xuống đích. Liệu rằng tiếp theo đây, tập 100 sẽ còn gì hấp dẫn nhỉ? Vậy thì hãy theo dõi kênh vào sáng và tối chủ nhật để biết thêm chi tiết nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.